đóng cái pin cho cái cell, đóng cell pin cho đèn pin nhé, mời mọi người.
Nó thích răng. Nằm im đấy. Sáng mai ra nhé. Ôi tao mẹ nhớ mặt tao vụt. Nằm im đấy. Nằm đấy. Đi lại Minh Trung chào mọi người nhá. Hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo.